Thông tin tiểu sử ca sĩ Uyên Trang Ca sĩ Uyên Trang sinh ngày 26 tháng 7 năm 1984 Uyên Trang tên thật Đào Nguyên Huyền Trang Là một ca sĩ Việt Nam được công chúng biết đến qua ca khúc đau một lần rồi thôi Giữa những năm 2000 Uyên Trang là một cái tên khá hot trong làng âm nhạc Việt Cô được khán giả yêu mến qua các ca khúc buồn Đặc biệt là ca khúc đau một lần rồi thôi, từng làm mưa làm gió trên các trang nghe nhạc trực tuyến. Sau ca khúc đau một lần rồi thôi, Uyên Trang cũng đã cho ra mắt các sản phẩm âm nhạc mới nhưng chưa có sản phẩm âm nhạc nào nổi bật. Năm 2015, Uyên Trang bắt đầu xuất hiện trên sóng truyền hình. Khi cô tham gia chương trình ca sĩ giấu mặt, cũng trong năm này, cô đã tổ chức một cuộc họp báo ra mắt sản phẩm âm nhạc mới của mình vào ngày 21 tháng 7 tại TP Hồ Chí Minh. Trong MV Duyên Phận, ca khúc chủ đề nằm trong album mới của Uyên Trang, cô đã đưa chuyện của mình vào trong MV này. Đó là chuyện chỉ thích ở một mình và không muốn lấy chồng. Cũng trong dịp này. Uyên Trang còn cho phát hành mini album nhạc trữ tình Bolero gồm 6 bài hát đã rất quen thuộc với khán giả như Người yêu cô đơn, tình yêu trả lại chăng sao. Chờ người, Uyên Trang cũng đã từng tổ chức live show của riêng mình mang tên Con Thương Rau Đắng. Mọc sau hè, sau nhiều năm chuyển hướng sang dòng nhạc dân ca và trữ tình. Đến nay Uyên Trang đã tạo dựng cho mình một chỗ đậm vững chắc trong thể loại âm nhạc này. Các giải thưởng, giải y tiếng hát học sinh sinh viên Đồng Nai giải 2 tiếng hát truyền hình Đồng Nai HCV tiếng HSV trường. Đại học mở bán công hgv tiếng hát học sinh sinh viên Toàn quốc Mai Vàng 2011 các album đã phát hành vôn một rau mốt lan roi thoi vôn hai tinh y -E -E và giot nước mít vôn ba roi roi vôn bốn roi Ngày mai xe đen vôn năm anh trang văng có john dvd karaoke vôn bốn vôn sáu bộ phim đã kết thúc cd và dvd live show Yên trang và những cuộc tình dvd live show còn thương rau đắng mọc sau hẹp CD dòng sông và tiếng hát CD ở hai đầu nội nhớ CD không bao giờ quên anh CD còn. Thương rau đắng mọc sau hè duyên phận các bài hát hít. Đau một lần rồi thôi. Tình yêu và giọt nu ớt mắt. Thật lòng em chẳng muốn như thế. Đổi đời, em biết mình đã sai SB. HTTPS www.facebook.com gạch chéo c a s i e y e n t r a n g